Xin chào các bạn, mình là Team Business Development Manager Seneca International. Team mình rất vui chào mừng các bạn đến với hội thảo online. Team mình có một cái sản phẩm khá đặc biệt. Lần đầu tiên bên trường Seneca sử dụng công nghệ ER, thì hiện nay trường mình giới thiệu lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh. Khi mình đeo cái logo này, mình có cái report này thì các bạn có thể tham khảo cái lớp cái dịch vụ công nghệ này của trường. Thì mình rất mong các bạn trong hôm nay khi đến sự kiện hội thảo của trường mình thì sẽ sử dụng được cái VR. Cảm ơn. Xin chào các bạn. Trong Science Lab thì có rất là nhiều trang thiết bị đầy đủ, có rất là nhiều máy móc, có rất là nhiều các bạn sinh viên đang học và đang thực tập làm việc ở đây. Wow, ở Computing Commons là có rất là nhiều máy tính và cái area khu vực này cũng rất là bự. Có cả iMac cho mọi người xài nữa nè. Vật chất rất là tốt và rất là hiện đại, mọi thứ được trang trí và rất là bày trí rất là hợp lý.